Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh GameMod VN. Và hôm nay mình sẽ tiếp tục cái bài hôm trước. Đó là chúng ta sẽ tạo ra những vụ nổ giả với emitter. Đồng thời thì cũng học cách sử dụng material để làm cho những cái vật phẩm tàng hình. Và chúng ta cũng áp dụng vào trong cái emitter này luôn. Ở đây mình sẽ thả cái nhân vật này ra và tạo cái hoạt cảnh chưởng cho nó ha. Rồi các bạn nào làm chưa được thì các bạn coi lại những cái clip đầu của mình. Ở đây thì mình tua nhanh cái quá trình này để không có tốn thời gian của các bạn nha. Rồi chúng ta mở Spawn List lên nè, chọn vào công cụ Emitter. Mình giải thích công cụ Emitter này một chút nha. Rồi các bạn để ý chỗ Toggle Key Numpad 1 này nè ha. Thì có nghĩa là cái phím số 1 bên bàn phím bên phải của các bạn đó, nó sẽ kích hoạt cái Emitter này. Chúng ta cũng có thể kích vào cái chữ Numpad 1 này và bấm một cái phím bất kỳ trên bàn phím để thay đổi cái nút kích hoạt này. Ở chỗ delay có nghĩa là sau khi mà chúng ta bấm kích hoạt thì bao nhiêu giây nó nổ. Nhưng mà theo cảm nhận của mình là khỏi xài đâu ha. Còn chỗ scale có nghĩa là cái độ lớn. Còn cái dấu check toggle này nè các bạn, không check có nghĩa là khi nào chúng ta bấm thì nó mới nổ, và nổ một lần thôi. Còn khi mà chúng ta check thì nó bật và chạy hoài. Rồi sau đó chúng ta bấm một lần nữa để tắt. Còn cái nút check start on này có nghĩa là khi mà chúng ta thả ra là nó nổ luôn. Rồi bây giờ mình kích chuột trái để thả ra nè. Rồi mình bấm số 1 để coi thử nha. Hơi nhỏ các bạn. Giờ mình chọn lại nè. Mình thiết lập lại những cái thông số này nha. Rồi mình kích chuột trái vào ngay chính xác cái emitter mà mình đã tạo đó để thay đổi lại giá trị. Rồi vậy chúng ta được một cái ha. Bây giờ chúng ta sẽ tạo thêm 2 cái nữa. Đó là một cái vụ nổ lửa. Những cái emitter này thì mình để chung một key là số 1 ha. Bấm số 1 nè. Đó. Thì khi mà mình bấm số 1 là nó nổ hết luôn. Và một cái tạo khói gắn vô đây. Chết ngựa rớt gà. Mình sắp xếp lại nha. Xong rồi thì mình bấm thử nè. Đó, thấy chưa? Bấm số 1. Đó. Bao gồm là 3 cái emitter, một cái đá, một cái lửa, một cái khói. Rồi bây giờ mình kết hợp chung với Motion Helper nè. Mình vừa đè N cho Motion Helper chạy. Khi mà cái tay nhân vật chưởng tới đó thì chúng ta ngay lập tức bấm số 1 trên bàn phím để kích hoạt emitter. Trong quá trình quay phim thì chúng ta có thể làm đi làm lại nhiều lần để cái nào mà nó khớp đó thì chúng ta lấy. Tiếp theo là chúng ta sẽ học cách sử dụng material để làm 3 cái emitter này nó tàng hình. Mở Spawn List lên và chọn công cụ material. Thì ở trong công cụ material này nó cho phép chúng ta chọn rất là nhiều cái vật liệu của vật phẩm. Bây giờ chúng ta chọn thử một cái. Chúng ta bơm vào vật phẩm nè. Thấy chưa? Có rất là nhiều cái nguyên liệu ha. Nhưng mà để cho cái emitter này tàng hình thì chúng ta chọn cái nguyên liệu tên là Vonlight. Nó không có hình dạng cụ thể đâu nha các bạn. Các bạn chỉ vào cái khoảng trống này nè, rồi nó hiện ra cái chữ Vonlight. Đây nè, thấy không? Chữ Vonlight thấy không? Đó, nó là cái nguyên liệu tàng hình đó các bạn. Rồi chúng ta bơm vào emitter nè. Bơm vào cả 3 cái emitter luôn. Rồi 3 cái emitter nó vẫn ở đó nha các bạn, nhưng mà nó tàng hình. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu trình diễn cái hoạt cảnh kết hợp giữa Motion Helper và nhấn cái phím số 1 để kích hoạt cả 3 cái emitter này nổ. Rồi sau khi mà chúng ta đã quay được những cái cảnh phim như vậy nè, thì các bạn đưa vào chỉnh sửa, các bạn ghép thêm cái âm thanh những cái vụ nổ mà các bạn thích. Như vậy thì sẽ tạo được những cái hoạt cảnh đẹp mắt và âm thanh sống động. Rồi cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Nếu các bạn cảm thấy video này hữu ích thì cho mình xin một cái like và một đăng ký kênh nha. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.